lên full bô xăng lửa cùng Tăng. Đây là nhựa vệ sinh xe nước mát Leovince. Giờ chúng ta sẽ vào đi. Khách đã đi trước cái bộ độ rồi ha. Rồi, ok, bắt đầu mình tháo dắt thôi. Rồi, ok xong. Sau đây. Ok, đến ly cuối cùng rồi nha. Cầm Tăng. Ganti rất là chuẩn. Rất là uy lực ha.